Welcome you guys to our lesson today. Team 7 Tourism Lesson 4. So first of all, before we move on to the main part of the lesson, I wanted you guys here to look at the new words, please. Now in today's lesson we have 8 new words. So number 1, repeat me, design. Design. Number 2, preserve. Preserve. Number 3, restored. Restored. Number 4, architecture. Architecture. Number 5, construction. Construction. Number 6, wood. Wood. Number 7, stone. Stone. Number 8, marble. Marble. Now number 1 we have design. It means thiết kế. Number 2, preserve. It means bảo tồn. Number 3, restore. Phục hồi lại. Number 4, architecture. Kiến trúc, cấu trúc. Number 5, construction. It means xây dựng. And from number 6 to number 8, there are 3 materials used for building. Các bạn chú ý từ số 6 đến số 8 sẽ là 3 nguyên vật liệu dùng để xây dựng. The first one is wood. It means gỗ. Number 7, stone. It means đá. And the last one, marble. It means đá cẩm thạch. You can see here, this is a picture about the marble. The marble is a kind of rock with there are a lot of lines going through it. Đá cẩm thạch là một loại đá mà có rất là nhiều cái đường vân ha, sẽ chạy dọc theo cái loại đá đó thì chúng ta gọi là marble. And here you have 8 new words and you have to write down the new word into your notebook, okay? Rồi các bạn chú ý mình sẽ viết lại tất cả 8 từ vựng này vào trong vở nha. Now let's move on to the second part. New words. I want you here to fill in the blanks with the new words. First of all, you have to read the description first. Đầu tiên các bạn sẽ đọc qua những cái định nghĩa và sau đó các bạn hãy chọn từ thích hợp để điền vào chỗ trống. For example, number 1. The work people do to make a building. Công việc mà người ta làm để tạo ra được một tòa nhà thì chúng ta gọi đó là sự xây dựng. So number 1 is construction. Okay? From number 2 to number 8. Please read the description first. Okay, so now let's check the answer. Number 2, repaint or rebuild something to make it look new. Vẽ lại hoặc xây dựng lại một cái gì đó để làm cho nó trở nên mới hơn. So the answer is restore, có nghĩa là khôi phục lại, phục hồi lại ha các bạn. Number 3, protect something from being damaged. Bảo vệ một cái gì đó khỏi việc bị hư hỏng, bị tổn hại. So number 3 this is preserve, bảo tồn. Number 4, the style that an architect used for a building. Một cái phong cách hoặc là một cái hình thức mà một cái architect mean kiến trúc sư use for a building sử dụng cho một tòa nhà. Một cái phong cách nào đó hoặc một cái hình ảnh nào đó, một cái kiểu dáng nào đó mà kiến trúc sư sử dụng cho một tòa nhà thì chúng ta gọi đó là thuật kiến trúc. So the answer is architecture. Architecture. And the next one, number 5. Think of and make a plan for a building. Think of, that means suy nghĩ. Make a plan là đưa lên một kế hoạch. Building là một tòa nhà. Chúng ta hãy suy nghĩ và lên một kế hoạch cho việc xây dựng một tòa nhà. So we call it this a design. The answer is design. It means thiết kế. Thiết kế tức là suy nghĩ về hoặc là đưa lên một kế hoạch để làm ra một tòa nhà. And the next one, the next 3 picture. This is number 6. A type of hard rock with lines going through it. Một loại đá rất là cứng mà có những cái vân chạy dọc theo nó. And we call it this is marble. Okay? Number 6 is marble. Number 7. A hard material often found
Under the ground, materials means nguyên vật liệu, hard là rất là cứng. Một loại nguyên vật liệu rất cứng, often found, thường được tìm thấy under the ground, dưới mặt đất. And we call this is stone. This means đá. The next one, number 8. This comes from trees. Nguyên vật liệu này đến từ cây. So we can easily find out the answer. Chúng ta có thể dễ dàng tìm ra được đáp án, đó là good. Number 8 is good. Okay, so now let's move on to the next part, reading. Now you have to read the article from a travel website and choose the best headline. Các bạn hãy đọc một cái tờ báo từ một trang web du lịch và hãy chọn ra tiêu đề phù hợp nhất cho đoạn văn này. So you have 1 minute to read the article and then you have to choose the best headline. Now 1 minute start. Okay, so now, before we move on to the answer of this part, I want you here to translate this paragraph into Vietnamese first. Okay, now, sentence number 1. Mỹ Sơn Sanctuary is one of the greatest and most famous historical sites of Vietnam. Thánh địa Mỹ Sơn là một trong những địa điểm lịch sử tuyệt vời nhất và nổi tiếng nhất của Việt Nam. It's a group of building and structure in central Vietnam. Nó là một nhóm những tòa nhà, những cấu trúc nằm ở miền Trung của Việt Nam. The sanctuary was designed and built in 6 different styles of Cham architecture. Thánh địa được thiết kế và xây dựng theo 6 hình thức khác nhau của kiến trúc Cham. The structures were built of mainly red brick and stone. Những cấu trúc này được xây dựng chủ yếu là từ gạch đỏ và đá. Mỹ Sơn Sanctuary was built between the 4th century and 14th century. Thánh địa Mỹ Sơn được xây dựng giữa thế kỷ thứ 4 và thế kỷ thứ 14. This site is a very important part of Vietnam history. Địa điểm này là một phần quan trọng trong lịch sử của Việt Nam. And is thought by many architects to be a work of art. Và được những kiến trúc sư xem như là một tuyệt tác về nghệ thuật. For this reason, nói về lý do này, the sanctuary has been preserved and restored many times. Thánh địa đã được bảo tồn và được khôi phục lại nhiều lần. The next efforts will be a project supported by India. Một nỗ lực tiếp theo, một sự cố gắng tiếp theo, đó sẽ là một cái dự án mà được thực hiện, được giúp đỡ bởi những người Ấn Độ. By the end of 2024, vào cuối năm 2024, restoration will have been completed. Việc khôi phục này sẽ được hoàn thành. And over $1 million, và có hơn 1 triệu đô, will have been spent on repairing it, sẽ được dùng để sửa chữa lại nó. This wonderful landmark in Vietnam is a popular place for tourists to visit. Phong cảnh tuyệt vời này ở Việt Nam là một nơi được yêu thích đối với những du khách họ muốn đến thăm nó.
Okay, so after reading the paragraph, you can easily choose your answer. Sau khi các bạn đọc xong đoạn văn trên, có lẽ các bạn đã có thể chọn ra được một đáp án chính xác cho đoạn văn này. So the answer is number 1, Mỹ Sơn Sanctuary, a wonder in Vietnam. Thánh địa Mỹ Sơn, một kỳ quan của Việt Nam. And now let's move on to part B. Read the article again and write yes or no. Phần B, các bạn chú ý mình sẽ cùng đọc lại đoạn văn một lần nữa và hãy chọn ra đáp án yes hoặc no. From number 2. The sanctuary was completed in the 14th century. To have the correct answer, you have to look at the paragraph again and find out the keywords. Để có thể chọn được đáp án chính xác cho đoạn văn này, cho cái câu số 2 này, các bạn chú ý là các bạn phải tìm lại những cái từ khóa trong đoạn văn trên. Và từ khóa cho câu số 2 này, các bạn có thể thấy là câu như sau. Mỹ Sơn Sanctuary was built between the 4th century and 14th century. Thánh địa Mỹ Sơn được xây dựng giữa thế kỷ thứ 4 và thế kỷ thứ 14. Vậy thì chúng ta có thể dễ dàng thấy rằng thế kỷ 14 tức là khoảng thời gian mà đã hoàn thành được cái thánh địa Mỹ Sơn này, đúng không các bạn? So the answer number 2 is yes. Thánh địa Mỹ Sơn được hoàn thành vào thế kỷ 14. Now let's move on to sentence number 3. The main materials used for building were marble and stone. So the key word for number 3 is the structure we built of mainly red brick and stone. Cấu trúc ở đây được xây dựng phần lớn là dựa vào gạch đỏ và đá. Tuy nhiên trong câu số 3 các bạn có thể thấy rằng nguyên vật liệu chính để dùng để xây dựng ở đây đó là đá cẩm thạch và những hòn đá bình thường. Do đó đáp án ở đây sẽ là no, không chính xác các bạn. The next one, number 4. Construction worker think it's a work of art. Những công nhân xây dựng nghĩ rằng đây là một công trình nghệ thuật. So the keyword here is many architects think it's a work of art. Nhiều kiến trúc sư nghĩ rằng đây là công trình nghệ thuật. Nhưng trong câu số 4 các bạn có thể thấy là đây là construction worker, công nhân xây dựng nghĩ. So the answer is no. Do đó đáp án ở đây sẽ là không chính xác các bạn. The next one, number 4. Restoration will have been completed by early 2024. Việc phục hồi sẽ được hoàn thành vào đầu năm 2024. So the keyword here is by the end of 2024. By the end, cuối năm 2024. Nhưng trong câu số 5 các bạn có thể thấy người ta đề cập là by early 2024, vào đầu năm 2024. Do đó đáp án ở đây không chính xác. So the answer number 5 is no. And that's also the end of our lesson today. I just wanted you guys here to learn all the new words, and you have to do the exercise in your workbook. Okay, that's the end. Thank you and goodbye.